chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời. Ta cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay anh. Hãy cầm tay anh. Mình sẽ bên nhau.
cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay sắc pháo rơi đầy đường quê tôi, trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng độ trắng trang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật lạ hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay sắc pháo rơi đầy đường quê tôi, trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng độ trắng trang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật lạ hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Các ông, các bà, các anh, các chị, một lời cảm ơn sâu sắc nhất đến với tất cả quý vị. Và cũng là lời đầu tiên cho phép chú rể và cô dâu được đứng lên kính chào tận hôn trường. Còn quý vị trong hôn trường thì cho tôi một tràng pháo tay nữa.
thật giòn giá để cảm tạ lời chào chú rể và cô dâu đứng lên trong hôn trường hôm nay. Chào tất cả quý vị đã hiện diện trong vòng cưới. Trước khi vào buổi lễ, tôi xin phép được trân trọng kính mời đại diện hội nhà trai sẽ có lời phát biểu trong ngày vui hạnh phúc của hai con. Hôm nay là một cái ngày vui nhất là gia đình ông Đào bà Nữ là đón con dâu là cháu thêm về làm dâu của ông Đào bà Nữ. Họ hàng thì được đón tiếp một cháu dâu. Trước tiên là xin cảm ơn là ban tổ chức, cảm ơn Hồng Hoài đã nhiệt tình đưa cháu về đây cùng với gia đình, cùng với họ. Cảm ơn toàn thể hôn trường về dự cái ngày đón cháu dâu về. Thay mặt gia đình, thay mặt họ nội, rất cảm ơn toàn thể là họ hàng nội ngoại về dự cái ngày đón dâu hôm nay. Xin họ nhà gái cũng có lời phát biểu hạnh phúc của hai con. Kính thưa quý nội ngoại bốn bên, kính thưa các ông các bà, các anh các chị, thưa các bạn trẻ thân mến, kính thưa toàn thể huân trường, có lẽ ngày hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của bên nội và cũng là của bên ngoài. Mặc dù trời có thể mưa, công việc có thể nhiều, nhưng mà thấy được tất cả bà con làng xóm là đến đây dự cái buổi lễ tân hôn của hai cháu là chúng tôi rất mừng. Thay mặt cho gia đình xin chân thành cảm ơn đằng nội đã tiếp đón đằng ngoài. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý ông, quý bà, quý anh, quý chị, quý các bà nam nữ thanh niên đã đến đây dự cái buổi lễ tân hôn của hai cháu. Cuối cùng tôi chẳng biết nói gì hơn, xin kính chúc sức khỏe và chúc bà con xuân yên ta ngày làm ăn ngày càng thành đạt. Tiền thì vào cửa trước, vàng thì vào cửa sau, hai thứ nó gặp nhau nó chui vào kết sắt. Và xin chân thành cảm ơn huân trường. Còn thưa vị hồ nội thế này, tôi chỉ xin chúc hồ nội, chúc nội ngoại giữ câu đoàn kết, rằng trăm năm trọn nghĩa xuôi ra, dấu hiền rể thảo một nhà, quế hòe sớm nở trăm hoa hai vườn. Còn hai cháu, chú chỉ dành hai cháu, thờ cha mẹ, kính chồng yêu chị, nhớ trọn câu chung thủy nhiều hình. Vâng, xin cảm ơn, xin đấy. Vâng, kính thưa quý vị đại biểu, các vị khách quý và toàn thể huân trường, với lời phát biểu của vị đại diện hai gia đình, tôi tuyên bố lễ thành hôn của chú rể và cô dâu Phi Hiếu và Hồng Thêm được bắt đầu. Xin quý vị cho những tràng pháo tay thật cho đồng nữa trong vòng cưới để chúng ta chứng kiến. Và ngay bây giờ, chú rể và cô dâu trước sự chứng kiến của đại diện hai gia đình của quý vị đang hướng mắt lên chú rể và cô dâu trên bàn tiệc trang trọng nhất của mình, hai bạn trẻ sẽ trao nhận cưới cho nhau. Xin mời quý vị. Như tục ngữ dân ca của chúng ta có câu rằng: em trao yếm đào, anh nhận làm tin, em trao nón ba tầm địa phương, thì nhà nàng ở cạnh nhà tôi, hai ta chung một cánh đồng, hai ta chung một dòng sông, cha mẹ ta đã cùng nhau hò hẹn, hôm nay thực sự anh đón em về, ta ở cùng nhau. Chiếc nhẫn cưới thật thiêng liêng, thật lung linh, được chú rể và cô dâu trao cho nhau trước sự chứng kiến của đại diện hai gia đình, của tất cả quý vị đại biểu, các ông, các bà, các anh, các chị và toàn thể hội trường, với những ánh mắt, những nụ cười và những câu chuyện tâm tình cởi mở của mình để dành chúc một lời chúc. Sẽ có những dòng chảy của rượu sâm phanh. Xin mời chú rể và cô dâu thực hiện rót rượu sâm phanh đầy ly, và sau đó những ly rượu nồng say đắng cay muôn thuở sẽ cùng với đại diện hai họ, cùng với chú rể và cô dâu đồng hành, cùng hai trái tim cùng chung một nhịp đập và hai dòng máu nóng cùng chung một dòng chảy chảy vào với cội nguồn của tình yêu. Hãy subscribe cho
thú dài. Ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi. Ngày dịu dàng chung đôi. Những dòng chảy của diều sông Thanh được chú rể và cô dâu rót đầy ly. Và bây giờ thì tôi xin mời chú rể và cô dâu xé tay trong tay có những ly rượu đào, những ly rượu để chứng kiến giây phút hạnh phúc đăng quang này. Xin được kính mời đại diện của hai họ và chú rể và cô dâu tay trong tay sẽ có ly rượu ngọt ngào, nồng ấm để cùng trên môi mình nhớ mãi những ly rượu thề son sắt thủy chung bên nhau. Và kính mời hai ông với hai ly rượu, đây thể hiện tấm lòng thủy chung son sắt, tình thông gia mãi mãi vững bền bên nhau. Xin được kính mời hai vị đại diện hai họ và xin kính mời chú rể và cô dâu tay trong tay sẽ nâng ly rượu ngọt ngào chúc có tất cả những gì là lời hứa hạnh phúc trăm năm trọn vẹn mối tình thủy chung son sắt bên nhau. Bây giờ tôi xin cảm ơn hai vị món quà của chú rể và cô dâu có được trên bàn và lại bằng ba đứng gần em còn son. Anh cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà. Em về thưa với mẹ cha. Và hôm nay thực sự hai gia đình nhất trí, chính quyền địa phương ủng hộ và tất cả quý vị chúng ta hội ngộ về đây. Em chín đợi 10 chờ của nhạc sĩ Vinh An. Tôi sẽ thay mặt ban nhạc gửi đến tất cả quý vị một lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất và kính chúc chú rể và cô dâu trăm năm hạnh phúc với ca khúc Thương Em chín đợi 10 chờ. Lên em hát nữa hỡi em hát bài tình ca về đất cỏ quê ta. Em hát điều dân ca ôi sao nghe ngọt mà lòng anh xôn xao. Một nóng tầm bằng năm năm quen, một nồng quen bằng chín nén tơ. Thương em, yêu em chín đời mới cho chín đời người chờ. Bao giờ dâu đất